Hello, Michelle xin chào tất cả các quý bạn, cô bác, anh chị đã theo dõi kênh của Michelle ở Happy Life with MNC. Hôm nay Michelle sẽ chia sẻ đề tài nói về tại sao Michelle qua Mỹ lâu mà không có đi làm bác sĩ, luật sư hay là kỹ sư hay là những nghề có địa vị cao, bằng cấp cao trong xã hội mà lại đi làm nail, làm tóc hay là làm mẫu ảnh. Thì mỗi người đều có một cái nghiệp, cái duyên khác nhau, không phải muốn là được, cái phước lành của mỗi người cũng khác nhau nữa. Cho nên là hôm nay Michelle sẽ thật lòng mà chia sẻ những cái suy nghĩ riêng của cá nhân Michelle thôi. Còn nếu mà có ai mà có cùng cái cảnh ngộ như mình thì ủng hộ mình nha để mình có thêm cái động lực mà tiếp tục ra những cái video thật là hữu ích cho tất cả mọi người nha. Ok, hôm nay Michelle sẽ nói là lý do tại sao Michelle qua Mỹ lâu mà vẫn còn không có bằng cấp của bác sĩ, luật sư hay là kỹ sư nha. Tại vì mình qua Mỹ lâu nhưng mà gia đình không có điều kiện, bản thân thì cũng không có giỏi về học hành gì hết á, là phải lo đi làm. Cho nên khi mà mình đã đi làm rồi á, phải lo gánh nặng của cuộc sống á, thì lo cho cha cho mẹ, kinh tế gia đình á, thì mình sẽ không có tập trung để mà mình học được, không có thời gian để làm homework được. Mình đi làm 11 tiếng một ngày, 12 tiếng một ngày là đã thấy mệt quá rồi, cái về nhà cái là tới giờ làm homework cái ngủ trên bàn làm homework luôn cho nên đó là lý do mà nợ homework của trường rất là nhiều. Cho nên đó là lý do không có thể nào mà đi học không được, mình phải đi làm rất là nhiều, nhưng mà cũng ít nhất cũng học lên được tới đại học, nhưng mà chưa có ra được ngành mình muốn thôi. Nhưng mà cũng không có phải là gánh nặng cho xã hội đâu, mình cũng tự đi làm, tự nuôi sống bản thân và nuôi được cả gia đình. Cho nên đó là lý do mà Michelle cảm thấy là mình cũng là một thành viên góp một phần nhỏ, đóng thuế cho nhà nước mà. Cho nên đó là mình cũng không có phải gọi là cái nghề thấp hèn ăn bám xã hội nha. Và Michelle cũng muốn chia sẻ về cái phần mà hồi nhỏ Michelle lúc mà mới đi làm nail á, thì hoặc là có một cái thời gian á, là Michelle có quen những người bạn á, thì gia đình của họ có nói là sao con ở Mỹ lâu mà lại không có làm, đi học, gắng đi học để mà đi ra làm cái nghề có địa vị cao trong xã hội để mà được bằng người này người nọ, mà lại đi làm cái nghề thấp hèn, nghề nail, nghề tóc như vậy, nó không có được cao sang gì hết, tiền bạc thì lại không có được bao nhiêu. Thật ra Michelle cũng không có nói gì, Michelle chỉ cười thôi, tại vì đó là những người lớn tuổi, mình nói lại thì mang tiếng là mình hỗn, cho nên Michelle chỉ cười và lẳng lặng rút lui thôi, chạy mất dép thôi, không dám nói gì luôn. Tại vì mình mà tiếp tục nữa thì cũng chẳng đi đến đâu, mà khổ mình khổ người nữa. Cho nên đó là lý do mà Michelle không có giải thích với những cái người lớn tuổi nhiều, đa số là chỉ là cười và bỏ đi thôi. Tại vì mình thấy là mình có nói gì cũng sai mà, tại vì mỗi người có một cái nhân sinh quan khác nhau, mình không thể nào thay đổi cái nhân sinh quan của họ được, thì mình nên tránh, đúng không? Tránh là tốt nhất, cười trừ cười trừ thôi, chứ biết gì nói gì giờ, đâu cãi được gì đâu. Xong rồi đó là bây giờ mà sao sẵn đây á, sẽ cũng lúc gần đây cũng có một vài người bạn hỏi mình sao là cũng y chang như vậy đó cho nên mình sao mới nói là nghề nail, nghề tóc á, thật ra không có thấp hèn đâu nha. Thật ra là mình đi làm bất cứ cái nghề gì cũng vậy, làm ngay cả nghề hốt rác nha, họ làm bằng tất cả sức lao động của mình, kiếm tiền bằng mồ hôi và cả nước mắt nữa. Cái sức chịu đựng rất là cao. Tại vì sao? Nhiều khi kiếm 1, 2, 3 đô tiền tip của họ thôi, chảy mồ hôi đổ nước mắt đấy. Tại vì họ xem mình rất là thiếu tôn trọng, nhưng mà vì cái đồng tiền ở nơi đất khách, nơi xứ người, không có phải ngôn ngữ của mình nữa, mà bây giờ mình không gắng chịu đựng, mình không chịu nhường nhịn họ thì họ không tới làm, mình đâu có tiền để mình sống, chủ đâu có thuê mình đâu, đúng không? Cho nên đó là lý do mình phải gắng nhịn để mà
tạo ra cái đồng tiền để lo cho trang trải cho đời sống của mình và của cả gia đình, cho nên mình phải nhịn nhục. Cho nên á, những cái người làm nail làm tóc là những cái người á, có cái sức chịu đựng kêu bằng trâu bò đó sức chịu đựng rất là mạnh ha. Cho nên ai mà lấy được những người đó là cũng là phước đức của họ nha, chứ không phải là là đồ bỏ đâu nha đó là phước đó. Tại vì cái lòng kiên nhẫn để mà làm ra một cái bàn tay đẹp, ra một cái lông mày đẹp, ra một cái đôi mắt với cái lông mi lấp lánh long lanh đẹp á, là không phải dễ đâu nha. Sự kiên nhẫn từng chi tiết trong đó rất là nhiều. Đó là lý do mà tại sao những người làm nail lâu năm á, thì họ thường bị đau lưng nè, bị lao phổi, bị đủ thứ, bị biến chứng của cái nghề nghiệp. Người ta nói là sinh nghề tử nghiệp là như vậy đó. Cho nên á, là những cái quý bạn nào hay là những quý cô bác anh chị nào có cơ hội làm được những cái nghề tốt hơn, có bằng cấp cao trong xã hội, kiếm tiền dễ hơn, thì cũng nên thương và hiểu cho cái nghề của những người khác. Họ kiếm tiền không có được dễ như mình, mà mình biết có chút xíu tôn kính họ, đừng có buông những cái lời làm đau lòng của những cái người làm như vậy. Tại vì Michelle sống trong cái hoàn cảnh như vậy, Michelle rất là hiểu. Cho nên là những người nào mà làm nail làm tóc ủng hộ Michelle nha, để Michelle có thêm động lực để mà tiếp tục theo cái nghề và tiếp tục làm đẹp cho đời ha. Rồi bên cạnh đó là Michelle đi theo cái nghề người mẫu ảnh cũng một thời gian, và đến bây giờ Michelle vẫn tiếp tục theo. Đó là một cái đam mê thôi, một cái nghề giống như là một cái nghề tay trái vậy đó. Nói chung là Michelle làm rất là nhiều nghề, và hiện giờ như khi Michelle làm 7 ngày một tuần, không có ngày nghỉ. Tại vì Michelle muốn sau này cái đời sống của mình nó sẽ khá hơn. Mình không có cần phải lo nhiều khi mình tuổi về già, không có muốn làm gánh nặng cho bất cứ ai hết. Ví dụ như mình ở trong gia đình thì mình sẽ làm gánh nặng cho gia đình, còn mình mà không có gia đình gánh nặng thì mình đi tu thì mình sợ mình sẽ làm phiền quý sư phải lo cho mình nữa, đúng không? Đã đi tu rồi mà còn mang cái phiền vô trong chùa cho quý sư nữa, người ta đâu có tiền bạc gì đâu, người ta lo cho mình, tội người ta nữa, đúng không? Cho nên bây giờ mình gán mình làm đi, rồi sau này biết đâu ấy mình đủ tiền cái mình retire non retire, cái đó lúc đó mình có đủ điều kiện mình đi làm phước thiện nữa thì nó sẽ khỏe hơn, phải không? Đó là lý do mà sao nghĩ vậy đó. Cho nên mà sao gắng làm khi mình còn trẻ, còn khỏe. Chỉ mong là mình có đủ phước để mà có đủ sức khỏe để tiếp tục làm, tạo ra những cái đồng tiền chân chính để mà nuôi sống bản thân và gia đình, không có làm gánh nặng cho gia đình và xã hội. Đó là một chút chia sẻ của Michelle về cái nghề nghiệp của mình. Và bên cạnh đó là cái nghề mẫu ảnh là một cái nghề Michelle rất là đam mê. Đam mê giống như là cái nghề làm tóc, làm nail vậy đó. Michelle rất là đam mê. Và Michelle được cái duyên lành đó là từ nhỏ đó là Michelle có mẹ là ca sĩ, cho nên mẹ của Michelle là một cái gương cho Michelle noi theo. Mỗi lần mà mẹ về thăm Michelle là Michelle thấy mẹ đẹp giống như bà tiên vậy đó. Cho nên là Michelle thấy là ô, mẹ làm ca sĩ, Michelle rất là tự hào, rất là muốn được giống mẹ, được mọi người nhìn mẹ mà thích vậy đó. Thì Michelle cũng nghĩ vậy đó. Rồi sau đó là cô ruột của Michelle, tuy là mình không có thấy cô lúc mình còn bé, tại vì cô đã đi Mỹ rồi, thì lúc đó mình còn ở Việt Nam mà còn bé lắm. Thì trong cái tiềm thức của mình thì mình nhớ là cả nhà có nói về cô ruột của mình là diễn viên, cũng là một diễn viên nổi tiếng. Thì mình sao nghĩ là mình nhìn hình ảnh của cô của mình thì mình nói là trời ơi, cô đẹp quá, cô đẹp giống như bà tiên luôn. Cho nên là trong gia đình có hai người đó ảnh hưởng rất lớn đối với Michelle là về cái hình ảnh làm về nghệ thuật. Cho nên có thể đó là cái máu trong người mình này cái máu đam mê nghệ thuật trong người mình này. Cho nên đó là nó nuôi mình mỗi ngày thành như vậy. Cái mình cứ đi theo cái nghề đó được đến một cái lúc nào đó mình không hay luôn á, là tự nhiên có một cái người chị ở Việt Nam, chỉ làm về nghệ thuật, về ảnh mẫu. Thì chỉ có khi mà Michelle có đủ duyên gặp được chị thì chị thấy Michelle cũng
ăn ảnh thì chị cũng ngỏ lời mời Michelle làm người mẫu ảnh cho chị, thì cái nghề được bén duyên từ đó. Rồi sau đó là Michelle cũng có nhớ là hồi bé đó Michelle cũng không có quên nhắc đến người cha thân thương của mình. Cha không có đi về nghệ thuật nhưng mà cha của mình là một tay trống, cha của mình đánh trống, thì đó là lý do mà cha mới gặp được mẹ và cha đã cưới mẹ. Cha cũng là người có phước được cưới được một ca sĩ rất là đẹp, mà cha của mình rất là giỏi, là đánh trống giỏi nè, rồi cha là một võ sư, và cha của mình cũng làm về điện, không phải là về thợ điện mà là về điện về bình ắc quy á, để mà tạo ra điện cho người ta xài ở trên ghe, trên tàu hay là nhà đồ. Hồi xưa ở Việt Nam mình rất là nghèo, điện đồ giống như không có như bây giờ, không có kiểu mà giống như thuận tiện như bây giờ, cho nên người ta hay dùng những cái bình ắc quy. Người ta kêu ba của Michelle làm những cái bình đó để mà bán cho họ, hoặc là họ đã có những cái bình đó rồi nhưng mà họ muốn ba chạc cái bình cho họ để mà họ lại tiếp tục họ xài được nữa. Cho nên mình sẽ thấy là ô ba của mình giỏi quá, ba của mình đa tài quá à. Cho nên mình sẽ nói là cả nhà của mình nó có một cái một chút động lực nhỏ nhỏ và nuôi lớn Michelle cái đam mê dần dần. Cho nên đó là Michelle đi theo con đường nghệ thuật là như vậy. Tuy là không có nổi tiếng đâu, tại vì hồi nhỏ là mình có nhớ là ba nói là ba không có thích Michelle đi theo con đường nghệ thuật. Nếu mà đi theo con đường nghệ thuật đó là ba sẽ đánh gãy chân của Michelle đó. Cho nên Michelle không có dám nói với gia đình là Michelle đi theo con đường nghệ thuật. Nhưng mà Michelle chỉ âm thầm làm, mà nói là ví dụ như có những cái người mà trong ngành á, là những cái người giống như tài trợ đồ này kia, hay là những cái người chủ đồ á, họ có nói là Michelle có muốn nổi tiếng không, thì mình nói là dạ không, em không muốn nổi tiếng đâu, em chỉ muốn làm cho vui thôi. Thì người ta nhìn mình, người ta nghĩ nhỏ thì chắc nó khùng quá đi làm cái nghề này mà nó không muốn nổi tiếng. Mà tại người ta không biết hoàn cảnh của mình, là mình chỉ thích làm cho vui thôi, tại mình không có muốn bị ba đánh què giò sợ mất cái giò, sợ mất cái chân, sợ mất cái giò. Cho nên mình nói là mình đâu dám nói ra đâu, mình chỉ nói là dạ em chỉ làm cho vui thôi, chứ em cũng không có muốn nổi tiếng. Nhưng mà sau này lớn rồi thì ba cũng biết là Michelle đi theo cái nghề này, và khi đến cuộc sống ở Mỹ thì con cái lớn lên ở đây thì cha mẹ không có ép buộc hay là khó khăn với con cái đâu, mà là mỗi người có một cái đời sống và cái sự chọn lựa riêng. Chỉ có điều là mình qua đây mình không có đủ duyên để mình tiếp tục con đường học vấn như những người khác, thì mình đi theo những cái nghề nào mà nó lành mạnh và nó nuôi sống được cho bản thân, để làm cho cuộc sống mình vui, nhiều màu sắc, nhiều thú vị, để mỗi ngày là một món quà cho bản thân và gia đình, sống có ý nghĩa, để sau này khi mình có chết đi thì người ta vẫn còn nhớ tới mình. Đó là những gì mà Michelle luôn cố gắng cống hiến cho cuộc đời, để có một chút gì đó lưu lại sau này cho tất cả mọi người. Khi nhớ đến mình mà người ta không phải cười mà người ta phải khóc á, mình sẽ thích như vậy. Thích người ta khóc khi nhớ tới mình đó. Chứ người ta cười là mình thất bại nha. Khi mình chào đời mình phải khóc, mình không khóc là bác sĩ và gia đình rất là lo lắng, là trouble rồi đó. Nhưng mà khi mà mình mất đi á, mà người ta cười là mình là sống như thế nào rồi đó, mình sống không đúng rồi đó, là nên sống lại. Còn và mình chết đi mà người ta khóc, người ta thương tiếc á, là mình sống một cuộc sống rất là thành công đó. Cho nên đó là cái mục tiêu mà Michelle đang mỗi ngày như vậy, muốn cho ai gặp được mình trong xã hội này, trong cái thế giới này đều phải rất là vui, rất là hoan hỷ, vì mình phải làm được một cái gì đó cho họ. Dù nhỏ dù lớn, mình không có làm được cái gì thì ít nhất mình cũng đừng có hại ai hết, đừng có phỉ báng ai hết, và đừng có thiếu tôn trọng ai hết. Cho nên cái nghề nào mà chân chính mình cũng đều yêu quý và tôn trọng họ nha. Còn những cái nghề mà ví dụ như bất chính đó thì mình lánh thôi, mình cũng không cần phải phê phán họ đâu, tại vì mỗi người mỗi nghiệp mà họ gieo gì họ gặt cái đó. Thì Michelle tin vào đạo Phật, Michelle tin vào luật nhân quả, cho nên khi mình làm cái gì mình phải nghĩ trước là mình đặt mình vào cái trường hợp đó. Cái gì mà mình không thích người ta làm cho mình thì mình tuyệt đối không có làm cho người khác. Michelle xin chia sẻ với quý vị, cô bác, anh chị những
kinh nghiệm nho nhỏ như vậy đó. Video cũng đã dài. Michelle xin gặp lại quý cô bác anh chị vào những video kế tiếp của Happy Life with MNC. Hy vọng tất cả các cô bác quý anh chị luôn xem video của Michelle, ủng hộ Michelle để Michelle có thêm động lực làm ra những cái video mới hay hơn, thú vị hơn, lợi ích cho được nhiều người hơn, chia sẻ những đời sống hàng ngày của mình với cô bác anh chị và học hỏi từ bản thân và với cô bác anh chị. Ai có những cái gì hay Michelle cũng đều muốn học hết để nâng cấp mình lên một cái tầng cao hơn mỗi ngày. Cảm ơn cô bác anh chị đã dành thời gian theo dõi. Xin hãy xem video, bấm like, share, subscribe kênh, đăng ký kênh của Michelle nha, để Michelle có thêm động lực nhiều. Cảm ơn quý cô bác anh chị nhiều lắm. Kênh Happy Life with MNC chân thành cảm ơn quý cô bác anh chị rất nhiều. Mình yêu cả nhà rất nhiều. Love you all.